Song Chu tới báo cáo, còn 4 ngày nữa tướng quân sẽ bị giải về Trường An. Thái tử Cơ Ma biết tin, muốn xin phụ hoàng ít binh sĩ, nhưng ông không cho thái tử một binh sĩ nào hết, vì hắn ta đã phán đoán sai lầm, phá hỏng cả một đại nghiệp ngay trước mắt, loại người đó không đáng cứu. Nhà vua sau đó đuổi thái tử ra ngoài. Đại sứ giả khuyên thái tử không nên cứu He Mun Su, vì thái tử có biết tướng quân bị bắt như nào không? Đó là vì rơi vào bẫy của quân Hán đó. Người đẩy He Mun Su vào bẫy chính là bệ hạ, và đại sứ giả cũng chính là người đứng sau. Tiếp theo thái tử Cơ Ma rút kiếm muốn chém chết đại sứ giả. Bệ hạ làm vậy là vì tương lai của người và Bô thôi. Nếu He Mun Su còn sống, sẽ đe dọa vận mệnh của Bô và thái tử. Đến ngày áp giải tướng quân về Trường An, thái tử cùng quân Đa Môn đi giải cứu tướng quân. Đừng cứu ta, vì ta mà đại nghiệp ngay trước mắt bị hủy hoại. Rồi thái tử đưa tướng quân lên ngựa. Thái tử đi đường khác để đánh lạc hướng bọn quân Hán, còn tướng quân đi một lúc thì cuối cùng rơi vào đường cụt. Quân Hán hành hạ tướng quân bằng việc bắn tên vào người ông. Tướng quân đau đớn rồi rơi từ trên cao xuống con sông và chìm xuống bên dưới. Mọi việc đã được thái tử Cơ Ma chứng kiến trong nước mắt. Con ở Bô U Hoa sắp sửa hạ sinh. Thân nữ nhìn thấy con chim ba chân vỗ cánh và bay đi. Bà liền cho gọi đại sứ giả. Còn nhà vua Hibuzu trong cung đang hấp hối. Đại sứ giả khẳng định con chim ba chân đã chết rồi. Thân nữ cảm thấy lạ, nếu He Mun Su chết rồi thì con chim ba chân đó phải chết chứ. Nhưng nó không chết mà còn vỗ cánh mạnh hơn và bay đi. Thân nữ lo sợ ngày nào đó tướng quân sẽ quay lại. U Hoa hạ sinh con trai, hai mẹ con đều khỏe mạnh. Thái tử muốn nó trở thành con trai của mình, sẽ nuôi nó khôn lớn trở thành người kế nghiệp He Mun Su. U Hoa muốn mang nó đi thật xa. Tiểu thư nói gì vậy? Quân Hán đang truy quét tất cả mầm mống của quân Đa Môn. Nếu bọn chúng biết He Mun Su có đứa con, chúng sẽ truy cùng diệt tận. U Hoa mắng, mang nó vào trong núi sống. Nhưng nếu chỉ hái rau dại và ăn thịt thú rừng để sống thì làm sao nó có thể thành người được? Chàng hãy làm theo ý ta. Rồi thái tử tới chỗ nhà vua đang sắp thăng thiên. Trước khi ra đi, người cần phải biết một chuyện. Tiểu thư U Hoa đã hạ sinh cốt nhục của tướng quân He Mun Su, người mà bệ hạ đã đẩy vào chỗ chết. Giờ nó sẽ trở thành con của Nhi Thần rồi, và Nhi Thần sẽ nuôi lớn nó thành người kế nghiệp He Mun Su trong tương lai, giúp He Mun Su hoàn thành ước mơ qua đứa trẻ đó. Thái tử nói với đại sứ giả nó là con trai ta và U Hoa, đồng thời ta muốn đưa hai mẹ con U Hoa vào cung sống. Đại sứ giả nhớ lại lời thần nữ, con chim ba chân không chết mà còn chớp cánh bay đi. Rồi ông cho mời đại tướng quân tới. Đại sứ giả nghi ngờ con trai của U Hoa là cốt nhục của tướng quân He Mun Su, và khi nó lớn lên nó sẽ là hoàng tử của nước Bua. Nó sẽ là đám mây đen che kín vận mệnh của Bua, phải diệt cỏ tận gốc vì tương lai của Bua. Rồi ông sai đại tướng quân bí mật đi giết hai mẹ con U Hoa. Thái tử nói với phu nhân sẽ đưa hai người họ vào cung sống, mong phu nhân chiếu cố. Nương nương Won Hi cay lắm nhưng chưa có lý do gì từ chối cả. Nửa đêm nửa hôm, đại tướng quân vào phòng của U Hoa thì phát hiện ra hai người họ đã biến mất không dấu tích. U Hoa đang mang con vào trong rừng chạy trốn. Bà gặp phải mấy tên quân Hán đang áp giải du dân. Thấy phụ nữ đi lang thang, bọn chúng đuổi theo làm cho U Hoa vấp ngã. Sau đó tướng quân xuất hiện giết chết bọn chúng. Tướng quân đoán ra được đây là tiểu thư U Hoa. Ông rút kiếm chuẩn bị tiễn hai người họ đi theo tướng quân He Mun Su. Trước khi ra tay, ông nói sự thật cho tiểu thư U Hoa biết, người đẩy tướng quân He Mun Su vào chỗ chết. Ông ấy chính là nhà vua Hibuzu. Ông ấy bắt tay với nhà Hán tiêu diệt tướng quân, vì biết tướng quân chính là mối đe dọa cho nước Bua. Thái tử Cơ Ma không hề biết gì về chuyện này cả. Rồi tướng quân ra tay thì lập tức tia sét đánh vào thanh kiếm, khiến cho tướng quân chết tại chỗ. U Hoa quyết định quay lại nước Bua để trả thù cho tướng quân. Hãy làm theo lời thái tử. Thái tử bé đứa con của U Hoa, hứa nuôi nó thành người kế nghiệp He Mun Su. Tiểu thư U Hoa đặt tên nó là Du Mông. 20 năm sau, thái tử Cơ Ma nổi dõi nhà vua Hibuzu lên làm hoàng đế. Ông đưa U Hoa vào cung trở thành vương phi, đồng thời nuôi Du Mông như con đẻ của mình. Vua Cơ Ma tiếp nối ý nguyện của He Mun Su, khôi phục vinh quang của Châu Sơn Cổ, giành lại vùng đất đã mất từ Tây Gặp, tăng cường sản xuất vũ khí bằng thép tốt, đồng thời ra trận thống nhất các bộ tộc xung quanh nước Bua. Mục đích của Cơ Ma chính là mở rộng lãnh thổ, uy hiếp nước Hán. Vua Cơ Ma có 3 người con, anh cả Đê Sô, nhị sư huynh Ân Phô và tam đệ Du Mông. Đê Sô và Ân Phô nguyện trở thành binh sĩ, giúp bệ hạ đánh đuổi kẻ thù, sẵn sàng đi tiên phong lấy đầu tướng địch. Vua Cơ Ma hỏi Du Mông mẫu thân con vẫn khỏe chứ? Ân Phô cảm thấy bất công, vì vua Cơ Ma chỉ vấn an vương phi U Hoa mà không vấn an mẫu hậu của mình. Sau đó Du Mông bắt đầu đi tìm Bu ông. Ngươi vẫn khỏe chứ? Rồi còn sờ mà Bu ông một cái. Ngươi không vui khi gặp ta à? Ta đến đây chỉ vì ngươi thôi đó. Rồi Du Mông ôm Bu ông như người yêu lâu ngày gặp vậy. Sau đó có tiếng tù tù thổi lên để chuẩn bị ra trận. Du Mông bây giờ còn rất ngây thơ, hỏi hai huynh mình cũng phải ra chiến trận à? Ngươi đúng là nỗi nhục của bệ hạ mà. Du Mông chưa học kiếm thuật bao giờ nên rất lo lắng. Rồi tất cả cùng ra trận giết giặc. Tên tướng địch cầm một cái rìu ném trúng đầu một binh sĩ nước Bố chết tại chỗ. Điều đó làm tinh thần chúng dâng cao. Quân Bô triển khai khiêng chắn để ngăn dàn cung thủ của chúng. Đê Sô hạ lệnh tấn công, Du Mông cũng xông lên.
Hai đội quân ngay lập tức giáp lá cà. Deso và Âm Phô chiến đấu dũng mãnh giết chết vô số tên địch. Còn Du Mông trên ngựa cứ thế này thôi, chỉ đỡ đòn không bị giết là may lắm rồi. Thấy Du Mông yếu đuối, một tên tướng địch lao tới, ông đẩy Du Mông xuống đất, hắn ta đánh bay thanh kiếm của Du Mông. Du Mông hét lớn vì sắp bị giết rồi. Khi hắn ta định kết liễu Du Mông thì Deso phi kiếm kết liễu hắn ta. Máu tên kia đầy mặt Du Mông, làm anh thở hổn hển như sắp chết. Vua Cơ Moa thất vọng tràn trề. Du Mông yếu đuối thế này thì lời hứa với U Hoa làm sao mà thực hiện được đây? Làm sao để Du Mông có thể kế nghiệp tướng quân Hemunsu được? Sau 1 năm chinh chiến, tướng quân Hốc Chi khuyên bệ hạ dừng chiến thôi. Quân sĩ người ngựa cũng đã mệt mỏi hết rồi. Tổng trấn Thành Hiên Thô gửi tối hậu thư, yêu cầu chúng ta dừng lại, nếu không nhà Hán sẽ khiêu chiến chúng ta. Vua Cơ Moa hỏi ý kiến thần nữ. Lãnh thổ Bô đã được mở rộng gấp đôi dưới thời Tiên Đế, như vậy là quá đủ để uy hiếp nhà Hán rồi. Nếu không cần quyết chiến với nhà Hán thì bệ hạ có thể rút lui được rồi. Cuối cùng vua Cơ Moa dẫn quân về Buâu. Vương phi và hoàng hậu ở bên ngoài chào đón họ trở về. Hoàng hậu mặt biến sắc khi nghe tin vua Cơ Moa đã sang gặp vương phi U Hoa rồi. 1 năm không gặp bà quên mất. Trong lòng người vốn không hề có mình, U Hoa lo lắng thế này lại đánh ghen cho mà xem. Vua Cơ Moa chia sẻ, ta có cảm giác mình là một tội nhân trước vong linh Hemunsu. Việc ta đi chinh phạt là để trả nợ cho Hemunsu. Lãnh thổ Bô mở rộng đã làm cho nước Hán cảm thấy bị uy hiếp, nhưng ta vẫn còn cảm giác của một tội nhân, không thể trả hết nợ cho Hemunsu, vì ta đã hứa sẽ nuôi Du Mông khôn lớn thành người nối dõi Hemunsu. Nhưng nhìn Du Mông quá ngây thơ yếu đuối, lời hứa đó đã hoàn toàn sụp đổ. Ta đã quá luân chiều nó, giờ ta sẽ nghiêm khắc với nó, nàng hãy cố chịu đựng. Còn đây chính là Susono, con gái của tộc trưởng Yên Tha Ban. Du Mông mò tới nơi các thần nữ đang thay quần áo. Trong cung Du Mông của này sướng phê như con tê tê. Rồi khi trong cung có lễ tế Du Mông chẳng để tâm, còn đi kiếm Bu ông, bắt cô ấy đi theo vào trong phòng. Hãy hứa với ta gặp lại ta nhiều hơn nữa. Đám binh sĩ đi qua thấy cửa mở, không có ai thì liền chốt cửa lại. Làm lễ dâng thiên tế xong họ đi tìm Du Mông. Phát hiện ra Du Mông đang ngủ lăn quay, còn ở chung với Bu ông nữa chứ. Ưng Phô vội gọi Du Mông dậy. Vua Cơ Moa tới hỏi Du Mông, có phải ngươi đã trêu chọc thị nữ của thần cung không? Du Mông bờ la giải thích. Vua Cơ Moa rút kiếm định chém chết Du Mông. Đồ nghịch tử, sao ngươi dám trêu chọc thị nữ của thần cung thiêng liêng? Du Mông cầu xin tha thứ. Vua Cơ Moa định hạ sát Du Mông, dâng lên cho thần linh, nhưng sau đó ông lại vứt kiếm xuống. Ngươi không thương mộ thân ngươi ư? U Hoa cầu xin bệ hạ đuổi hai người họ ra khỏi cung, vì quá xấu hổ không còn mặt mũi nào nữa. Vua Cơ Moa phạt Du Mông 20 trượng. Deso đứng ra cầu xin vua Cơ Moa, hình phạt đó là quá nặng. Ngày mai Nhi thần và hai đệ còn phải đi xem cung Đa Môn nữa thưa bệ hạ, xin bệ hạ hãy lui ngày phạt lại. Vậy cứ làm thế đi. Du Mông cảm ơn Deso, đệ sẽ không bao giờ quên ân huệ này đâu. Thần nữ và đại sứ giả sau chuyện này không còn nghĩ Du Mông là con trai của tướng quân Hemunsu nữa, nhưng cảm thấy có gì đó không bình thường. Việc Deso van xin tha thứ cho Du Mông chính là âm mưu của hắn. Khi nó ra khỏi cung là cho nó hết đường về luôn. Bu ông bị phạt 10 trượng và bị đuổi ra khỏi cung. Ngày mai là phải lên đường đi xem cung Đa Môn rồi, con hãy nghỉ ngơi sớm đi. Là hoàng tử của vua ông thì phải nhìn thấy để nhận được tinh khí của nó, xem nó để làm mới tâm hồn bản thân. Du Mông hứa không để mẫu thân thất vọng. Khi rời khỏi cung, các con sẽ không còn là hoàng tử của bố nữa. Dù gặp chuyện gì xảy ra cũng không được để lộ thân phận của mình, phải tự mình vượt qua khó khăn. Một hãy xem cung Đa Môn và quay về. Bộ ba hoàng tử chính thức lên đường đi xem cung Đa Môn. Đến ngày thứ hai, Du Mông lạm mất hai huynh rồi rơi vào bãi lầy. Du Mông càng vùng vẫy thì lại càng bị núm sâu. Du Mông cố bám vào ngọn cỏ nhưng không ăn thua, cứ tưởng như sẽ bị chôn thây tại nơi này. Rồi thì Susono xuất hiện giải cứu Du Mông. Nhân duyên giữa họ bắt đầu từ đây. Được Susono cứu mạng, Du Mông còn chẳng biết cảm ơn ân nhân, còn hỏi đây là đâu. Ngươi đúng là đồ xấu tính mà. Ta chính là hoàng tử Bô đó. Thì sao? Thì làm sao một kẻ đáng thương. Đây là Du Mông cay lắm, định cho Suno một trận, ai ngờ còn bị cô sút cho một cái. Susono cầm giói quát cho Du Mông một phát. Du Mông đơ người khi phát hiện ra Susono là nữ. Sau đó Du Mông bị trói lại để tiếp tục hành trình. Du Mông chạy ra trước mặt hỏi tiểu thư định làm gì tôi? Ngươi nợ ta ơn cứu mạng, ngươi trả nợ ta bằng gì đây? Tôi chẳng có gì để trả cả. Du Mông run rẩy khi nghe cô có ý định bán anh cho bọn buôn nô lệ. Anh muốn tới một nơi trước rồi sẽ quay lại theo hầu, nhưng cô không đồng ý. Susono đang đi giao thương, cô gặp đối tác là Beman ở Henin. Hai thùng kiếm thép được mang ra, họ có tổng cộng 50 thanh. Loại kiếm này khỏe và mạnh hơn các loại kiếm mà Beman đang xài rất nhiều. Susono muốn 2 cân vàng, rồi Beman chơi trò ăn chảo đá bát. Đội quân của hắn ta bao vây thương đoàn. Cũng may Susono đã có sự chuẩn bị trước. Đội quân của Beman bị giết dần dần. Cuối cùng Beman bị Uthe khống chế. Susono sai Uthe giết tất cả bọn này đi, nhưng Uthe muốn cô tha cho bọn họ. Nếu muội làm được thì muội giết đi.
Cuối cùng Susono tha cho tất cả bọn họ. Cha Ute dục Du Mong cầu xin tiểu thư tha thứ đi. Cũng may cô không trách móc. Du Mong dạy Susono nếu cho đi thì sau này sẽ nhận lại ân huệ. Tiểu thư không biết gì về thế sự cả. Hãy đổi vị trí trưởng đoàn thôi. Ute kể kiếm của Du Mong. Ngươi nói linh tinh nữa ta sẽ giết người đó. Du Mong cay có ngon thì cởi trói cho ta. Đánh nhau xem ai thắng nào. Đây tiểu thư Susono phái người ra đánh nhau với Du Mong. Nếu ngươi thắng được ta sẽ thả ngươi ngay lập tức. Còn nếu thua ta sẽ mang bán ngươi làm nô lệ cho nhà Hán. Susono dùng hai người họ để xả sở chết. Du Mong mới đầu bị tên kia đánh cho sấp mặt. Hắn ta còn quật Du Mong như con. Bị Susono chê là kẻ chỉ giỏi nói hơn làm. Du Mong cay củ đấm cho tên kia một phát nằm luôn tại chỗ. Trời tối anh em Deso đã tới được núi Shicho, nơi cất giữ thần cung Damun. Du Mong trước khi chia tay Susono thì có điều muốn nói. Ta thích tiểu thư lắm, ta là hoàng tử Bo Du Mong. Đúng là đồ đáng thương. Rồi tiểu thư tiếp tục cuộc hành trình của mình. Du Mong lưu luyến người con gái này rồi lên đường tới núi Shicho. Còn hai anh em Deso đã nhìn thấy được cung Damun bên trong núi Shicho. Tuy nhiên cả hai người này đều toát cả mồ hôi, cũng không thể kéo được dây cung lên. Thế là họ đành bỏ cung Damun vào chỗ cũ. Vậy là Du Mong cũng mò được lên đỉnh núi Shicho, đánh một giấc say sưa, thì nghe thấy hai người kia đang nói chuyện. Bọn họ đã bày mưu hãm hại Du Mong từ trước đó. Du Mong núp ở dưới nghe hết, cũng may không bị phát hiện. Sau một hồi gian nan thử thách, Du Mong cũng đã tới được nơi cất giữ thần cung Damun. Tôi thấy Du Mong khôn hơn Deso và Ưng Phố rất nhiều. Hai anh em Deso chỉ số thông minh thấp nên không thể kéo căng dây cung. Còn Du Mong với hào quang vai chính thì làm được. Du Mong sau đó kéo căng cây cung thì cung Damun bị gãy. Điều đó làm cho Du Mong đơ người một hồi lâu, vì chưa thể tin được cung Damun là thần vật của nước Bull lại có thể dễ gãy đến thế. Trở về Bo, Deso căn dặn chúng ta phải diễn cho thật tốt, phải thực sự đau lòng vì cái chết của Du Mong, nghe chưa? Ưng Phố chém gió. Dù Nhi Thần đã cố gắng ngăn cản hết sức nhưng nó vẫn khăng khăng tìm đường khác. Cuối cùng nó bị lạc giờ đã chết ở dưới đầm lầy rồi. Dù có tìm mãi cũng không thể nó. U Hoa lên cơn đau tim xin bệ hạ hãy mau đi tìm Du Mong. Nó sẽ không dễ chết như vậy đâu. Nhà vua Cương Hoa hỏi tướng quân Hốc Chi, Khanh biết chỗ Du Mong mất tích chứ? Vâng, thần đã từng dẫn quân sĩ đi qua nơi đó. Hãy dẫn quân sĩ đi tìm Du Mong ngay bây giờ. Chỉ khi nhìn thấy thi thể nó thì ta mới công nhận nó đã chết, và lệnh tướng quân mau khởi hành. Hoàng hậu tới thăm thần nữ. Bà chẳng hiểu sao bệ hạ có thể huy động cả quân sĩ đi tìm kẻ đã chết. Xin thần nữ hãy cản bệ hạ lại. Nhưng thần nữ không có khả năng này. Rồi lấy cớ đuổi hoàng hậu. Ưng Phố và Deso xung phong đi tìm Du Mong. Vừa nó ra ngoài cổng thành thì nhìn thấy Du Mong đang lững thững trở về. Hai anh em Ưng Phố xanh cả mặt cứ nghi gặp phải ma cơ. Du Mong quỳ lại vấn an mẫu thân. Nhìn thấy Du Mong bình an, U Hoa nhẹ nhõm. Khi đã nhận được tinh khí của cung Damun rồi thì hãy làm mới bản thân. Sau đó vua Cương Hoa mở tiệc mừng ba hoàng tử đi xem cung Damun trở về. Deso, Ưng Phố, Du Mong, ba người con hãy đứng ra. Deso, con đã nhìn thấy cung Damun chưa? Rồi ạ, nhưng cung Damun quá khỏe, con không kéo căng được. Con giỏi lắm, rồi rót rượu cho Deso uống. Ưng Phố, con đã nhìn thấy cung Damun rồi chứ? Vâng ạ, nhưng Nhi Thần chỉ làm nó hơi cong cong được một tí thôi. Giỏi lắm, rồi rót rượu cho Ưng Phố uống đi. Du Mong, còn con thì thế nào? Du Mong quỳ xuống nói dối chuyện cung Damun bị gãy. Nhi Thần bị rơi xuống đầm lầy rồi lang thang khắp nơi. Do hèn nhát nên Nhi Thần không tới được núi Shicho. Rồi cứ thế trở về đây. Xin bệ hạ tha thứ. U Hoa hỏi, tại sao con lại nói dối ta chứ? Nói đi nào. Gặp lại U Hoa, Du Mong khẳng định đã nhìn thấy cung Damun và đã dương cung một cách nhẹ nhàng. Nhưng khi đang dương cung thì nó đột nhiên bị gãy. Chỉ cần điều đó thôi đã khiến cho Nhi Thần sợ rồi. Nhưng Nhi Thần còn sợ hai huynh hơn. Không phải Nhi Thần lạc đường, mà là hai huynh đã bày mưu hãm hại Nhi Thần. Làm sao Nhi Thần có thể đứng trước mặt hai huynh đang mong Nhi Thần chết, mà nói rằng Nhi Thần đã nhìn thấy cung Damun được? Mẫu thân, Nhi Thần phải làm sao bây giờ đây? Hoàng hậu mắng trách hai con. Làm ăn kiểu gì thế hả? Tại sao là thế này? Nó đã chết rồi cơ mà. Nếu đã có ý định giết nó thì phải đánh rắn dập đầu chứ. Hoàng hậu lo lắng, sợ một ngày nào đó thằng Du Mong sẽ cướp ngôi thái tử của Deso. Hai anh em Deso lên kế hoạch giết Du Mong một lần nữa. Lệnh Ưng Phố theo dõi nhất cử nhất động của Du Mong. U Hoa hỏi Du Mong, con có biết vì sao ta không cho con học kiếm thuật không? Đó là vì ta và con đang sống thu mình lại. Ta không để lộ lòng mình. Ta và con chấp nhận sự khinh bỉ của ba mẹ con hoàng hậu trong nhiều năm qua. Từ giờ trở đi chúng ta không được sống như vậy nữa. Con phải trở thành thái tử của nước Bull, trở thành hoàng đế và hoàn thành đại nghiệp. Đại nghiệp đó sau này ta sẽ nói cho con biết. Từ giờ con phải cố gắng hết sức vì nước Bull. Được rồi, video này đến đây thôi. Đêm đã khuya, mắt đã nhỏ rồi. Nếu các bạn mong xem các tập tiếp theo thì hãy đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới nhé. Mình đi ngủ tí đã, rồi khi dậy mình làm video tiếp theo cho các bạn xem nhé.